cả hội chứng lo âu hay là trầm cảm đều có một điểm chung, nó làm rút cạn kiệt cái năng lượng tinh thần của chúng ta. Họ luôn ở trong cái tình trạng chiến đấu hay là bỏ chạy, dò xét cái mối nguy hiểm tiềm tàng, khiến cho cái bệnh của họ càng ngày sẽ càng trầm trọng. Không có đòi hỏi gò ép cái người đó phải phản ứng hay là nỗ lực gì, nó sẽ làm não bộ phải xử lý rất là nhiều thông tin không cần thiết. Clip này Justin là rất là nhiều người sẽ cần nghe. Nó là một cái biện pháp hỗ trợ rất đắc lực. Chào tất cả mọi người, mình là Jess và các bạn đang theo dõi Cat Studio Channel. Đây là kênh tụi mình chia sẻ những kiến thức về kiến trúc, nội thất, kinh nghiệm làm nhà và sửa nhà. Mọi nội dung đều được đúc kết từ kinh nghiệm thiết kế và thi công rất nhiều tổ ấm của Cat Studio dựa trên nguyên tắc về tâm lý học trong không gian. Mọi chi tiết để liên hệ Cat Studio mình để trên màn hình hoặc là ở bên dưới description. Mọi người đừng quên bấm đăng ký để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào của tụi mình nha. Hôm nay tiếp nối series tâm lý học trong không gian của Cat Studio, Jess sẽ phân tích những cái điều cần lưu ý khi mà chúng ta thiết kế không gian dành cho những người đang mắc chứng rối loạn lo âu hoặc là trầm cảm. Tại sao Jess lại nói về chủ đề này? Chúng ta ở trong cái môi trường làm việc căng thẳng và cái xã hội hiện đại, nó đem lại rất là nhiều cái điều kiện tiêu cực khiến cho chúng ta dễ dàng rơi vào tình trạng anxiety, rối loạn lo âu. Jess tin là mọi người xung quanh mình sẽ luôn có một người bạn bị cái hội chứng này, không nhẹ thì nặng. Và tệ hơn cả, nếu như mà chúng ta không can thiệp sớm thì anxiety sẽ dễ dàng biến thành depression, trầm cảm. Trong kiến trúc và nội thất thì chúng ta làm được gì với cái tình trạng tâm lý này? Chúng ta không thể chữa khỏi bệnh cho anxiety hay depression, nhưng chúng ta có thể tạo ra một cái môi trường để giảm được các cái triệu chứng làm trầm trọng thêm cho hội chứng anxiety hay là depression. Những điều mà Jess nói ngày hôm nay nó dựa trên những cái nghiên cứu khoa học về môi trường và tâm lý. Tuy nhiên á, những thứ mà Jess hay là Cat Studio làm nó không thể thay thế cho cái việc chẩn đoán hay là điều trị những cái hội chứng lo âu và trầm cảm, nhưng nó là một cái biện pháp hỗ trợ rất đắc lực. Trước khi đi vào nội dung chính, mọi người cho Justin một cái like đi. Clip này Justin là rất là nhiều người sẽ cần nghe, cho nên bấm like để lan tỏa cái kiến thức này cho mọi người biết nữa nha. Trước khi đi vào chi tiết thì có hai cái nguyên tắc chung được áp dụng cho cả lo âu và trầm cảm. Những cái thiết kế của chúng ta cho các cái đối tượng này á, nó phải giảm tải được cái lượng nhận thức. Cả hội chứng lo âu hay là trầm cảm đều có một điểm chung, nó làm rút cạn kiệt cái năng lượng tinh thần của chúng ta. Một cái môi trường mà nó lộn xộn, phức tạp hay là quá nhiều kích thích, nó sẽ làm não bộ phải xử lý rất là nhiều thông tin không cần thiết, làm tăng cái cảm giác mệt mỏi và quá tải. Cái nguyên tắc thứ hai ở trong những cái thiết kế cho những đối tượng này đó là chúng ta phải làm tăng được cái cảm giác kiểm soát. Cảm giác mà mất kiểm soát nó là cốt lõi của cái bệnh rối loạn lo âu, cho nên việc mà chúng ta trao cho cái người bị rối loạn lo âu cái quyền kiểm soát được mọi thứ trong cái môi trường sống của họ sẽ tạo ra cái cảm giác an toàn cho họ. Ok, nắm vững hai cái nguyên tắc này để chúng ta có thể có được một cái nền tảng để chúng ta thiết kế nhà cho những người bị lo âu hay là trầm cảm ha. Bây giờ chúng ta đi trước về những cái thiết kế cho cái người mà bị rối loạn lo âu thì như thế nào. Dựa trên một cái nghiên cứu nó có tên là Prospect Refuge Theory, tiếng Việt có thể là lý thuyết ẩn náu, tạm gọi là như vậy đi, của một cái nhà địa lý học tên là J. Appleton vào năm 1975. Họ nói là con người bẩm sinh luôn có cái cảm giác an toàn nhất ở một cái nơi mà được che chở, refuge, có mái bên trên và có những cái thứ bao quanh chúng ta, nhưng mà vẫn có thể nhìn ra được bên ngoài. Những cái người mà bị anxiety, những cái người mà bị rối loạn lo âu, họ luôn ở trong cái tình trạng chiến đấu hay là bỏ chạy. Họ luôn ở trong cái tình trạng dò xét cái mối nguy hiểm tiềm tàng. Vì vậy cho nên một cái không gian sống mà chúng ta không có để ý tới điều này và chúng ta sắp xếp mọi thứ lộn xộn, không có mục đích á, không đáp ứng được cho họ về cái mặt an toàn trong tâm lý á, khiến cho cái bệnh của họ càng ngày sẽ càng trầm trọng. Cho nên chúng ta phải lưu ý nè, những cái sofa, những cái ghế ngồi ăn, bất kỳ cái chỗ nào mà họ ngồi á, nó tránh cái lưng họ quay ra cái hướng cửa hay là quay ra cái chỗ nào đó mà nó thoáng, nó rộng á, và nó có khả năng đột nhập của một cái vật thể hay một cái đối tượng khác. Đừng có để họ quay lưng vào những thứ như vậy. Điều này sẽ tạo ra một cái điểm mù cho họ và họ sẽ cảm thấy rất là bất an. Đôi khi họ sẽ không cảm nhận được là tại sao đâu, họ chỉ cảm thấy bất an ở trong chính cái căn nhà của mình. Một điều nữa đó là thế giới hiện đại ngày nay chúng ta sẽ rất là ưu tiên những cái không gian mở. Chúng ta muốn nhìn ra ngoài, chúng ta muốn cảm nhận, chúng ta không có muốn tù túng. Tuy nhiên đối với một cái trường hợp có người chủ nhà của chúng ta bị anxiety mà khá nặng á, thì chúng ta
cẩn thận với những không gian mở. Họ sẽ cảm thấy bị phơi bày, không có được bảo vệ, không có điểm tựa. Vậy thì mỗi khi mà chúng ta có một cái không gian mở quá đó, chúng ta có thể tận dụng rất là nhiều cái cách ở trong thiết kế nội thất để chúng ta làm cho họ cái cảm giác được che chở. Có thể là bằng vách ngăn, có thể là cách mà chúng ta chia phòng, có thể là cách mà chúng ta sắp đặt cái góc ngồi của họ tựa sát vào tường và nhìn ra tất cả mọi thứ xung quanh để họ có thể kiểm soát được mọi ngóc ngách từ một chỗ ngồi của họ, thì họ sẽ cảm thấy yên tâm và thư giãn được ở trong cái chỗ ngồi đó. Cái điểm lưu ý thứ hai khi mà chúng ta thiết kế nhà cho những người mà bị rối loạn lo âu á, đó là chúng ta phải tập trung vào cái sự trật tự và dễ đoán. Các cái nghiên cứu chỉ ra là một cái môi trường mà nó có trật tự, nó có section, nó có zoning cụ thể, nó có mục đích của từng nơi, từng chốn và nó gọn gàng, sạch sẽ, ngăn nắp để nhìn vào nó dễ đoán được không gian này làm cái gì, không gian kia làm cái gì. Nó có những cái dấu hiệu signal rất là cụ thể trong thiết kế để làm cho cái người cảm nhận họ kiểm soát được. Nó sẽ làm giảm gánh nặng xử lý thông tin cho não bộ của họ. Tại vì anxiety là cái đầu của họ luôn luôn suy nghĩ, luôn luôn cảm thấy bất an. Đây là một cái nguyên tắc chung được áp dụng rất là rộng rãi trong các cái môi trường trị liệu. Jess cũng từng nói là cái độ phức tạp của thị giác á, nó có tác động rất là chặt chẽ trong cái tâm trí của con người. Những cái lộn xộn ở trong tâm trí của cái người mà anxiety là họ đã có sẵn rất là nhiều cái sự hỗn độn, rối loạn ở trong tâm trí họ rồi, mà trước mặt họ đầy rẫy những cái sự phức tạp thị giác thì nó sẽ càng làm nặng hơn cái triệu chứng. Lộn xộn thì nó cũng sẽ khiến khó trong cái việc là tìm thấy một cái vật cần thiết nào đó, mà khi họ không tìm thấy một cái gì họ sẽ càng căng thẳng và lo âu hơn. Khi chúng ta phải rất là khoa học trong cái việc cái gì để đâu cho nó dễ dùng, lại càng phải nghiên cứu sâu về cái flow di chuyển và cái flow làm việc của họ. Nghiên cứu ở nhà hay là làm việc ở trong cái môi trường bếp núc á, cũng phải như vậy. Vì những cái chỗ mà nó chứa nhiều đồ hay là nó có nhiều cái mục đích, nó có nhiều cái thao tác theo quy trình, nó lại càng phải sắp xếp một cách cụ thể để cho dễ nhớ, dễ hình dung, dễ kiểm soát. Cho nên khi mà chúng ta làm những cái hệ thống lưu trữ đồ đạc á, chúng ta cũng nên tránh những cái kệ hở đi, tránh để quá nhiều thứ lắt nhắt ở trên đó. Nhưng mà khi chúng ta đóng lại á, chúng ta phải xếp rõ ràng là cái gì hay dùng thì nằm ở cái tầm với, cái gì ít dùng thì nằm ở trên. Nó phải sắp xếp thứ tự như vậy đó, để khi mà mình đóng lại nó sẽ tạo ra cái cảm giác mà thư giãn cho thị giác, vì chúng ta không thấy nhưng chúng ta vẫn biết cái gì ở đâu, vì nó rất là khoa học. Mọi thứ nó cần cái ngôi nhà cho chính nó, để chúng ta không phải suy nghĩ khi mà chúng ta tìm tới cái món đó. Đó là hai cái nguyên tắc chính để chúng ta thiết kế nhà. Chúng ta cần lưu tâm cho những người bị hội chứng rối loạn lo âu. Thiết kế nhà cho người trầm cảm thì sao? Nó sẽ liên quan tới những cái triệu chứng như là mất năng lượng này, mất hứng thú này và rối loạn nhịp sinh học. Cho nên lúc này cái mục tiêu thiết kế của chúng ta đó là phải kích hoạt các cái hành vi một cách rất là nhẹ nhàng. Cái điều đầu tiên mà chúng ta cần phải làm cho cái căn nhà của một cái người bị depression đó là chúng ta tối ưu hóa ánh sáng tự nhiên. Đây là một cái điều tối quan trọng. Rất nhiều các cái nghiên cứu trong các cái lĩnh vực tâm lý nó chỉ ra rõ ràng tác động của ánh sáng tự nhiên đối với tâm lý con người. Tâm trạng của một người cũng sẽ có thể phụ thuộc vào ánh sáng mặt trời, như Jess đã nói rất là nhiều rồi. Trái đất của chúng ta xoay quanh mặt trời, mọi thứ chúng ta đều có thể bị ảnh hưởng bởi mặt trời. Cho nên yếu tố quan trọng nhất đó là chúng ta đem ánh sáng mặt trời vào nhà đã. Nhất là những cái dạng rối loạn cảm xúc theo mùa đó, thì đối với dạng này nó càng bị tác động mạnh bởi ánh sáng nữa. Có những cái nơi có 4 mùa rõ rệt đó thì mùa hè ánh sáng rất là rực rỡ, mọi người sẽ vui hơn, tâm trạng mọi người sẽ cởi mở, mọi người sẽ đi ra đường nhiều hơn, hoạt động nhiều hơn dưới ánh sáng. Mùa đông nó ngược lại, nó tối hoặc là nó có những cái ánh sáng mà nó lờ mờ cả ngày luôn, nó sẽ làm cho tâm trạng của họ cực kỳ ủ rũ. Đối với những cái trường hợp ở những cái nơi như vậy á, cái tâm trạng của con người nó phụ thuộc theo cái mặt trời luôn. Cái bệnh trầm cảm á, nó thường nó làm xáo trộn cái chu kỳ ngủ hay là thức của chúng ta. Việc mà chúng ta tiếp xúc với lại ánh sáng mặt trời vào buổi sáng á, nó sẽ giúp cho chúng ta điều tiết lại cái đồng hồ sinh học của mình. Buổi sáng chúng ta nhìn ra mặt trời, đón bình minh là tốt nhất, vì cơ thể nó sẽ chuyển từ cái trạng thái đang ngủ cho tới thức một cách từ từ, chứ không có phải là thức dậy một cái là thấy mặt trời chói chang. Đôi khi có những người nhạy cảm họ sẽ không thích điều đó. Ánh sáng nó cũng sẽ giúp cho chúng ta sản sinh ra được serotonin, là một cái hormone làm cho chúng ta thấy hạnh phúc, thấy vui. Cho nên chúng ta tránh làm cái rèm cửa dày quá. Chúng ta hãy kích thích cái rèm cửa đó làm sao để cho nó mở ra mỗi sáng. Chúng ta để vô một cái motor tự động, 7 giờ sáng, 6 giờ sáng bắt đầu rèm từ từ mở ra, để cho những cái người trầm cảm họ đã rất là thụ động ở trong nhà mình, họ đã gần như không có một cái động lực nào để dậy để mở rèm cửa. Chúng ta cũng tránh thiết kế bố cục căn nhà làm sao để bị che mất ánh sáng, hay là có những cái góc nào đó tối quá thì cũng không nên. Tận dụng tối đa dùng Jess những cái không gian mà chúng ta đem được ánh sáng vào càng nhiều càng tốt. Đừng có đóng mọi thứ lại, tại vì chúng ta xây tường đến đâu, đóng cửa đến đâu là ánh sáng nó ngưng lại đến đó. Chúng ta có thể sử dụng những cái rèm mỏng hơn, cho phép ánh sáng đi qua.
có một cái lớp filter nhẹ nhàng, không có bị chói mắt nhưng mà vẫn đảm bảo sự riêng tư nữa. Thì rèm cửa mỏng là một thứ Jess hay áp dụng cho những cái trường hợp ở trong nhà mà có hơi có cảm giác bị trầm cảm. Rồi bố trí những cái khu vực mà mọi người thường ngồi á, hay là mọi người thường sinh hoạt, hay là ngồi làm việc ở gần cái khu vực mà có ánh sáng gần cửa sổ. Nếu mà nhà mà không có đủ ánh sáng tự nhiên á, thì chúng ta sử dụng gương để khuếch đại cái ánh sáng nó lên. Chúng ta sử dụng màu sơn sáng để nó có thể phản chiếu ánh sáng nó nhiều hơn bình thường. Những cái trường hợp mà đã bị depression rồi mà chúng ta còn sử dụng những cái màu u buồn, u tối, độ bão hòa thấp, độ sáng cũng thấp thì nó sẽ làm trầm trọng thêm cái tình trạng đó. Cho nên nhớ là phải sáng sủa rộng rãi. Cái lưu ý thứ hai của những cái trường hợp mà trầm cảm á, chúng ta thiết kế nhà cho họ, chúng ta phải kết nối chặt chẽ với thiên nhiên. Đây là cũng là một cái điều rất quan trọng. Con người có cái xu hướng bẩm sinh muốn kết nối với thiên nhiên, cho nên khi mà chúng ta bị depression đó, nó là một cái trạng thái không ổn của con người, thì cái việc của chúng ta là đem cái trạng thái đó quay về với lại cái trạng thái tự nhiên nhất của con người, đó là trạng thái kết nối với thiên nhiên. Quá nhiều nghiên cứu nó nói về cái vấn đề thiên nhiên nó giảm căng thẳng, tăng cái sự tập trung. Rồi cái bệnh trầm cảm nó sẽ giảm cái khả năng cảm nhận niềm vui của một người. Thiên nhiên nó sẽ là một sự kích thích nhẹ nhàng, nó không có đòi hỏi gò ép cái người đó phải phản ứng hay là nỗ lực gì, nhưng mà từ từ tác động của thiên nhiên ở trong nhà nó sẽ giảm đi cái hormone cortisol một cách rất là tự nhiên và nhẹ nhàng. Vậy thì khi lưu ý thiết kế á, là chúng ta hãy giảm đi những cái yếu tố mà nó phi tự nhiên, những cái bức tường bê tông xám xịt, những cái mảng kim loại lớn, những cái thứ mà chúng ta nhìn vô chúng ta thấy man-made hay là futuristic. Chúng ta hãy giảm những cái thứ đó đi. Chúng ta hãy đem con người về với những cái đường nét thiết kế thuận tự nhiên hơn, với những cái đường cong bất quy tắc hơn. Trong thiên nhiên thường là những cái đường cong mềm mại bất quy tắc, cho nên là tâm lý con người mà gặp nhiều đường thẳng á, họ sẽ căng thẳng hơn rất nhiều so với việc là gặp đường cong. Đối với những thiết kế dành cho người trầm cảm thì nguyên tắc của Jess đó là tuyệt đối là phải là những cái đường cong mềm mại, bất quy tắc càng tốt. Đừng có cái gì cũng phải trong cái khuôn hình mẫu, mọi thứ nó phải tự nhiên, mọi thứ nó phải nhẹ nhàng để họ cũng đón nhận, họ cũng có thể sống hài hòa trong cái không gian đó. Chúng ta hãy thấy những cái thứ là sơn hiệu ứng hơi màu đất này, màu đất sét nè, màu của đất trời tự nhiên, màu xanh nhạt, xanh nhẹ nè. Jess đã nói ở cái tâm lý học về màu sắc, rồi mọi người có thể nghiên cứu thêm ở cái clip này để giảm căng thẳng cho họ. Cây xanh ở trong nhà này, động vật ở trong nhà này, vật nuôi, chó mèo nó cũng sẽ giảm căng thẳng. Gỗ hãy dùng gỗ tự nhiên, vải hãy dùng vải nylon tự nhiên, sợi cotton, kiểu như vậy. Chúng ta rờ đâu cũng thấy những cái tự nhiên đến từ đất trời, nó có cái nguồn năng lượng sống riêng của nó sẽ từ từ nó chuyển qua cái tâm trạng của chúng ta. Nếu được á, thì chúng ta hãy cho họ một cái tầm nhìn ra một cái khu vườn cảnh thiên nhiên. Không có nước thì mình có thác nước cũng được, thủy luân cũng được, một cái gì đó rất là thiên nhiên. Và nếu như không có nữa thì chúng ta hãy để những cái bức tranh thiên nhiên thật là lớn ở trong nhà để họ vô thức họ nhìn và họ cảm thụ được. Nghiên cứu chỉ ra rằng là tranh thiên nhiên hay là ảnh chụp thiên nhiên, như là những cái bức ảnh phía sau lưng Jess nè, đây là ảnh chụp nha mọi người, không phải tranh vẽ. Link để mua của nghệ sĩ Jess sẽ để bên dưới, thì mọi người có thể tham khảo thêm các tác phẩm nhiếp ảnh mà toàn là tranh thiên nhiên rất là đẹp. Rồi cây giả cũng vậy, đây cũng là cây giả luôn. Jess sẽ để cái link Jess mua ở bên dưới cho mọi người ha. Cây giả nó cũng có tác động y chang như cây thật, mà chúng ta nếu như một vài cái trường hợp trầm cảm ấy, họ sẽ thụ động, họ sẽ không có muốn chăm sóc cây gì hết trơn, mình để cây giả trong nhà tồn tại mãi mãi và vẫn tác động tâm lý y chang. Rồi bây giờ chúng ta đã nắm được những cái ý rất là cốt lõi để chúng ta thiết kế nhà cho hai cái hội chứng trầm cảm và rối loạn lo âu. Chắc sẽ nói lại tóm tắt một chút xíu cái sự so sánh giữa hai cái ngôi nhà cho hai cái trường hợp này. Mục tiêu thiết kế cho những cái người rối loạn lo âu á, đó là chúng ta phải tạo ra sự an toàn này, giảm đi những cái kích thích này và tăng lên cái sự kiểm soát cho họ. Còn mục tiêu thiết kế cho những người trầm cảm á, đó là chúng ta phải kích hoạt cái hành vi nhẹ nhàng, điều chỉnh cái nhịp sinh học cho họ và tạo ra cho họ dần dần có hứng thú với mọi thứ xung quanh. Vậy thì không gian cho người lo âu nên tránh những không gian mở, những không gian thiếu kiểm soát, có nhiều điểm mù. Đừng có họa tiết phức tạp, đừng có rối loạn thị giác. Còn đối với trường hợp người trầm cảm á, thì chúng ta lưu ý là tránh bóng tối, tránh màu tối, tránh những cái thứ nhân tạo, nhựa, bê tông, kim loại, mà chúng ta bỏ thêm những cái yếu tố tự nhiên vào thật nhiều. Chắc hy vọng là mọi người sẽ có thêm những cái kiến thức, những cái insight để chúng ta có thể thiết kế những cái môi trường, những cái nhà ở mà nó có lợi cho sức khỏe tinh thần của chúng ta. Vì đây là một trong những cái điều quan trọng nhất của xã hội hiện đại. Mọi người cho Jess xin một cái like bên dưới để có thể truyền tải được cái video clip này cho nhiều người hơn. Đồng thời là nó cũng sẽ giúp cho Jess và team Cat Studio có thêm động lực để sản xuất video mỗi tuần. Cảm ơn tất cả mọi người và hẹn mọi người ở tuần sau.